Thử hát rap trong trận và cái kết. Cậu ơi, bật mic lên tớ bảo. Có chuyện gì vậy? Cậu có thể cho tớ một cơ hội làm người yêu cậu được không? Tớ xin lỗi, tớ không thích cậu. Tại sao vậy? Tớ thích con trai biết hát cơ. Tớ biết hát mà. Cậu hát dở lắm. Cậu bật nhạc hả? Ai bật ý, không phải tớ. Sài Gòn ngày cuối hạ, em cô gái tóc ngắn ngang vai, nụ cười em tỏa nắng và ánh mắt đẹp như sương mai. Dáng hiền trông nhỏ bé, em cao 1m52. Anh thấy em vẫn hay cười và hình như em chưa thương ai. Còn anh là chàng hoàng tử, luôn miệt mài với những câu ca, chẳng biết nói gì cả, em ơi anh thích em rồi mà. Ngày đêm anh vẫn theo dõi từng bài viết em trên Insta, chỉ muốn gửi dòng tin nhắn là em làm người yêu anh nha. Anh đây không có gì cả, chỉ có một trái tim nhỏ bé. Với anh cô gái đẹp nhất cuộc đời này chỉ có em và mẹ. Em đi qua như làn gió nhẹ, khiến trái tim anh bồi hồi. Vì anh không hay đi nhậu lên thấy em anh say mất rồi. Tuy anh không phải soái ca, cũng chẳng có nhiều tiền đô la, nhưng anh có chiếc xe đạp, chở em đi không ngại gì cả. Có thêm đôi chân vững chãi, cõng cô chân ngắn 1m52. Có luôn vòng tay ấm áp, ôm em qua những ngày đông dài. Đó, phải hát hay như vậy, tớ mới thích. Thử hát rap trong trận và cái kết. Em ơi, bật mic lên anh bảo. Có chuyện gì vậy ạ? Em có thể làm người yêu anh được không? Ai dạy anh tỏ tình vậy? Chả có chút lãng mạn nào cả. Em đồng ý nha. Để em suy nghĩ đã. Anh bật nhạc hát hả? Ai hát ý, không phải anh. 3 giờ anh còn chưa ngủ, tương tư về em biết bao nhiêu là cho đủ. Chẳng phải người âm phủ ngày ngủ đêm bay, nhưng bây giờ lúc nào anh cũng như là thằng trên mây. Ai, tóc em là suối, mắt em là hồ, lụ cười em là lắng, đi sao lòng anh ngẩn ngơ. Chẳng phải đã sân rượu, anh cũng biết làm thơ. Vì giờ trong đầu anh ta thương vơi nhớ, đi cùng với em trên một đoạn đường dài, chỉ muốn đủ một đường nắm tay rồi đã đi từ sáng mai. Chuyện anh nói được phải ngày 1, ngày 2, nếu như em gật đầu mình bên nhau đến mãi mãi. Cuộc đời anh như từng là bản nhạc buồn, chỉ để em remix lại anh sẽ lên luôn. Từ ngày gặp em anh lại thấy bay bổng, chẳng còn thấy chật chội, chẳng còn dập khuôn. Lại đây nói nhỏ, em làm cái gì cũng để anh phải nói ỏ. Mặt thì ngáo ngáo, điệu cười thì ngơ ngơ, suốt ngày nói tình vẫn cũng để anh đêm về ôm mơ. Ai chuyện trò với em từ đêm tới sáng, chẳng cần một giọt cà phê, không cần không cỏ, không men, không rượu, nhưng mà em vẫn cứ làm anh mê. Em đồng ý làm người yêu anh nha. Vâng ạ, em đồng ý. Yêu em, cảm ơn bạn nhiều nha. Thử hát rap trong trận và cái kết. Alo, có ai bật mic không nhở? Có, tôi bật mic nè. Ước gì có người hát cho nghe, chắc yêu luôn người đó luôn. Tưởng gì, để tôi hát cho. Hát hay mới chịu nha, giờ không yêu đâu. Vậy thôi, tôi hát dở lắm. Không hát mà vẫn bật nhạc à? Đâu phải tôi đâu. Ủa vậy ai bật? Hà Nội nay chờ gió, liệu nơi đó có nhớ anh không? Anh vẫn thừa một chiếc chìa khóa, chờ một ngày em đến mở lòng. Anh biết em không thích xén xúa, chúc em ngủ ngon bằng icon. Thủ đô đã trong mùa lá úa, lên anh sẽ cùng em vô Sài Gòn. Dù em coi đây là điều nhảm nhí thì anh vẫn sẽ nói như thế cả năm. Nếu em còn thấy sợ bóng tối, anh sẽ đưa em cả ánh trăng rằm. Đêm làm nghe tim thương nhớ, mỉm mỉm cười lầm bầm câu thơ. Yêu em đâu phải là cái cớ, một chàng rapper bỗng kẻ dại khờ. Bà em nói con trai toàn đứa già rồi, suốt ngày chỉ lải nhải lời đường mật thôi. Còn riêng anh xin nhận hết mọi lầm lỗi, vì tim anh có em là cảm thấy đủ chật rồi. Anh muốn gửi lời yêu tới em vào ngày sáng mai, hôn nhẹ lên đôi môi ngọt ngào ta trao đắm say. Và nếu em là một áng mây trắng đang lọc lõng giữa cái lạnh đầu đông, anh nguyện là một khoảng trời rộng, giang đôi tay ôm em vào lòng. Anh có người yêu chưa vậy? Nếu chưa có làm người yêu em nhé. Thử hát rap trong trận và cái kết. Anh ơi, bật mic lên em bảo này. Sao thế? Lại có chuyện gì à? Anh kiếm người yêu cho em đi. Em gái anh xinh vậy mà không ai yêu sao? Chả có ai giống kiểu con trai em thích cả. Em chỉ thích con trai hát hay thôi. Vậy khó lắm nha. Anh hát em nghe hả? Anh có biết hát đâu. Vẫn chờ ngày mình thành đôi, đường về ta chung một lối. Buổi sáng thức dậy cùng nhau và đêm về ta chung một gối. Người ta nói anh thật thà, chẳng bao giờ anh nói dối. Anh thề nếu anh nói dối thì anh phải cưới em về mới thôi. Ngoài kia ngàn vạn bông hoa, với anh em là hoa đẹp nhất. Cây xanh cần ánh mặt trời, em không cười tim anh héo mất.
Mất đi một nửa thế giới luôn bên cạnh che chở cho em. Ngoài kia bao nhiêu cô gái, còn anh thì vẫn chỉ cần em. Nghệ sĩ đâu giỏi tán gái, ngày đêm cứ nhớ làng thơ. Cho dù tim em không mở cửa thì anh sẽ luôn đứng chờ. Sài Gòn cà phê sữa đá, anh viết tặng em vài vần thơ. Nhắc em mỗi tối đi ngủ, em mang cây gối mà ôm mơ. Bạn này hát quá là hay luôn ý, đúng kiểu con trai em thích luôn.